Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm cái món bánh chiên cùng với bột mì và nước sôi. Chỉ hai nguyên liệu đơn giản mà có món bánh ngon. Thì làm xong mình chiên cũng được, hoặc là mình cất vào tủ đông cũng được luôn. Khi nào ăn thì chiên rất là nhanh mà tiện lợi nữa. Bên trong là mình có thêm nhân thịt nè, vừa ngon mà vừa dễ làm, thì mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện nha. Mình chuẩn bị đây là 300g bột mì đa dụng, là lượng mà 2 cái chén ăn cơm á. 1 muỗng cà phê muối, 150ml nước sôi. Trộn cái phần muối đi cho nó tan trước. Nước sôi nha, cho bột nó nở nhanh. Xong rồi mình sẽ cho bột vô từ từ ha. Bột đa dụng này thì dùng cái hiệu nào cũng được. Cho vô rồi các bạn trộn. Nước nó còn nóng thì bột nó nhanh tan lắm. Làm cái này không có cần men gì hết, mà cái vỏ bánh nó giòn rụm luôn á. Trộn đều lên cho bột nó thấm hết cái phần nước. Xong rồi mình sẽ cho vào đây muỗng canh dầu ăn. Các bạn cũng trộn đều lên ha, dầu ăn cho cái vỏ bột nó mịn hơn á. Xong rồi bây giờ mình sẽ nhồi nha, cho nước sôi nó thấm đều hết vô bột. Các bạn sẽ dùng tay nhồi cho bột nó mịn á, còn nếu mà mình trộn không nó không có mịn đâu. Nhồi cho nó mịn và nó tụ thành khối. Bột vậy là được rồi nè. Nó mịn á, có nước sôi nó nở bột thì làm nó cũng nhanh nữa. Các bạn sẽ đậy kín lại nha, mình để 15 phút cho bột nó nở. Tiếp theo mình chuẩn bị nhân. Nhân ở đây mình có là 200g củ sắn hay là củ đậu á, cắt ra. Nửa cái củ hành tây thôi, đây tới nguyên củ lận chút nữa, mình chỉ lấy nửa củ là được cho vô nhân cho nó thơm. Bên đây mình có 200g thịt nạc vai heo, xay nhỏ ra. Thêm vài cái cọng hành lá nữa, cho vào trong nhân luôn. Cắt cái hành này ra ha, mình lấy nửa củ. Hành tây, còn nếu mà không thích hành tây thì các bạn dùng hành tím cũng được, nhưng mà mình tăng củ sắn lên. Cắt nhỏ nhỏ ra mình xay Hành lá cũng cắt nhỏ. Cắt ra xong rồi cái để qua một bên. Mình sẽ cho hết phần hành tây vô gói. Còn nếu mà không xay thì các bạn cắt mịn hạt lựu luôn. Xay cho nó nhanh xay một chút là nó mịn Rồi sẽ lấy cái phần hành tây này, mình cho hết vô trong cái tô lớn luôn. Rồi tiếp tục thì đi xay củ sắn xong rồi cho vào cùng luôn. Xay nhanh lắm, xay chút xíu là nó mịn Còn nếu mà không xay thì xắt hạt lựu. Rồi hai loại mình cho vô hết luôn nè. Lấy thịt cho vô luôn. 200g thịt, 300g củ. Cho hành lá vô. Gia vị thì mình sẽ nêm muỗng cà phê hạt nêm, chút xíu bột ngọt, 1 muỗng canh dầu hào, chút xíu tiêu xài. Rồi trộn đều lên. Cái phần gia vị này nó sẽ vừa ăn chứ nó đừng có quá mặn, mặn quá không ngon. Tại vì ở trong cái phần bột mình có cho muối rồi Các bạn sẽ nhồi đều lên nha, để cho nó ngấm đều gia vị. Thì thịt nó sẽ dai hơn, mình không có cần phải xào thịt đâu. Rồi để yên vậy, hoặc là để vào tủ lạnh cũng được. Phần bột để 15 phút cho nó nghỉ. Bây giờ sẽ lấy bột ra. Bột nó mịn lắm, các bạn nhớ phủ chút xíu bột khô, rồi cái mình nhồi sơ khối bột cho nó dẻo lại. Bây giờ mình sẽ chia ra làm 2 phần nha. Cán trước một phần, còn phần thì đậy kín cho nó đừng có bị khô. Các bạn nhớ thoa một lớp bột, rồi mình sẽ cán mỏng. Cán thiệt là mỏng luôn, cho nên là phải để cho bột nghỉ thì mình cán nó mới mỏng. Bột nó nghỉ nhiều thì nó dai. Gập nó lại rồi cái kéo giãn ra. Bột mì thì các bạn làm dễ lắm, nó không có bị đứt khúc đâu. Cắt những cái phần ở bên ngoài bỏ đi nha. Mình sẽ chia ra những cái miếng hình vuông giống như là cái lá hoành thánh vậy. Chia cho nó đều ra một chút nữa mình sẽ gói luôn. Và cái phần bột này các bạn làm nhiều thì cũng để ý cất trong tủ lạnh được vài ngày luôn Mình phủ thêm bột khô
thì lấy ra nó dễ dàng, nó không có bị dính. Sắp lại nó cũng dễ nữa. Làm xong vậy nè, cái bỏ vô trong cái bọc kính để tủ lạnh được 3 ngày. Khi nào dùng thì lấy ra hay mình gõ nhương vô là được à. Và nhớ phủ thêm bột khô nha, không thôi nó bị dính á. Bây giờ thì mình sẽ gói luôn. Cái vỏ bột nó cũng mỏng đều, trộn đều cái phần nhân lên là mình gói nhân vô được rồi. Sẽ cho lên, các bạn cho ít thôi nha, đừng có để nhiều quá, khi mà mình túm nó lại á, hai cái mép nó không được dính chặt á. Túm chặt hai cái mép bột này nè, nó dính chặt lại cho nó sát sát vô. Gói cái kiểu này cũng dễ, hoặc là các bạn gói theo cái kiểu mà bánh xếp cũng được nữa. Mình làm vậy cho nó lạ. Mình dùng cây nĩa nè, phủ chút xíu bột, sẽ tạo khía ở hai bên cái mép bột. Làm vậy á, thì khi chiên lên á, cái bánh nhìn nó đẹp mắt và mình ăn nó cũng giòn rụm nữa. Để qua ha, mình làm tương tự. Làm hết những cái bánh này thì tổng cộng mình làm được 50 cái bánh á. Làm xong rồi thì các bạn sẽ xách ra rồi cái mình đem đi chiên luôn. Nhìn cái bánh nó xinh xắn nè, nhỏ nhỏ, hai bên cái khía nhìn cũng đẹp nữa. Bánh này thì cất vào tủ đông cũng được nữa, mình để được 3 ngày nha. Khi chiên thì lấy ra chiên. Còn nếu mà các bạn đã chiên sơ qua một nước cho nó chưa kịp vàng thì để được 1 tuần. Chiên bánh thì dầu vừa sôi các bạn sẽ thả bánh vô chiên. Đừng có để cho nó sôi nhiều quá thì ở bên ngoài nó bị áp, ở trong phần nhân thịt nó chín không có kịp. Chiên ở mức lửa trung bình thôi, tại vì nhân của mình là nhân sống á. Chiên từ từ cho hai mặt bánh nó vàng đều thì phần nhân ở bên trong nó mới chín. Trong lúc chiên thì các bạn nhớ đè nó xuống cho nó ngập dầu, thì chiên nó sẽ vàng đều hai mặt, mà nó nở lên nó giòn nữa. Chiên cho cái mặt bánh nó vàng đều là được à. Cái phần nhân nó sẽ chín và nó nở ra. Bánh nó vàng đều hai mặt, thấy nó vừa nè, các bạn sẽ vớt lên nha và để cho nó ráo dầu. Bánh mà càng phần bột càng mỏng thì cái vỏ bánh càng giòn á. Sẽ lấy ra hết luôn để cho nó ráo dầu, hoặc là các bạn cho nó vô cái miếng giấy thấm dầu. Thì mình lấy ra vậy thấy dầu nó cũng bung ra hết nó không có bị ngán. Tương tự thì chiên hết những cái phần còn lại. Nếu ăn nhiều thì chiên luôn, còn nếu mà các bạn ăn ít thì cái phần bột bánh này để vào tủ đông, khi nào ăn thì lấy ra chiên. Bánh chiên xong để cho nó ráo dầu và mình cho qua miếng giấy nữa cho nó hút hết cái phần dầu giòn rụm luôn. Chiên hết tổng cộng 50 cái bánh. Lớp bột ở bên ngoài giòn, cái phần mà cái mép bánh nó mỏng nó giòn dữ lắm. Còn ở bên trong phần nhân thì nó sẽ có độ xốp, giòn và giòn xốp, không hề bị cứng đâu. Chỉ cần trộn bột với nước sôi, ai cũng có được cái món bánh ngon ngay tại nhà thưởng thức. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng thưởng thức nè. Bánh rất là giòn luôn gia vị nêm cũng vừa miệng. Chấm thêm chút xíu tương ớt nó cay cay nữa, ăn nó cũng thơm hơn. Bánh này thì các bạn chiên xong thì mình để được vài tiếng sẽ có cái độ giòn ngon. Còn nếu để lâu quá thì nó sẽ hơi mềm chút xíu. Ăn vẫn rất là ngon luôn. Cái phần nhân thịt nó thấm vô trong cái lớp bột Lớp bột nó béo nè, và nó thơm nữa. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ các video ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.